Chào tất cả các bạn, chúng ta sẽ nói về các người Nhật tại sao nhớ lâu đến vậy. Các bạn có bao giờ thức 2 đến 3 giờ sáng để học bài, cầm bút highlight, đủ màu sắc, ghi chép đầy trang giấy, đọc đi đọc lại cho đến khi mắt mờ đi, rồi sáng hôm sau thức dậy, nhìn vào vở, các bạn không nhớ được gì cả. Tôi hiểu cảm giác đó lắm. Cảm giác tự hỏi mình có ngu không? Tại sao người ta học một lần là nhớ còn mình thì học mãi vẫn quên? Nhưng đợi đã, vấn đề không phải ở các bạn đâu. Vấn đề nằm ở cách mà não bộ chúng ta hoạt động. Hãy tưởng tượng não bộ giống như một cái tủ quần áo nha. Nếu các bạn cứ nhét lung tung mọi thứ vào đó mà không sắp xếp, không gấp gọn thì lần sau muốn tìm cái gì cũng không thấy. Cuối cùng phải đổ hết ra, dọn lại rồi vứt đi mà không biết nó có cần thiết hay không. Não của chúng ta cũng vậy, nó sẽ tự động vứt bỏ những thông tin mà nó cho rằng không quan trọng, không cần thiết. Và đó chính là lý do tại sao sau một đêm thức trắng học bài các bạn chỉ nhớ được khoảng 30% vào ngày hôm sau. Khoa học gọi đó là đường cong lãng quên. Cái tên nghe hơi khô khan nhỉ, nhưng hiểu đơn giản là não các bạn đang tự dọn dẹp nhà mà thôi. Vậy làm sao để não không vứt bỏ những gì chúng ta cần nhớ? Câu trả lời nằm ở cách học của những người thực sự giỏi. Và hôm nay tôi sẽ chia sẻ với các bạn 5 phương pháp mà tôi đã tìm hiểu được. Không phải từ sách vở khô khan mà từ việc quan sát cách mà người ta học một ngôn ngữ khó như tiếng Nhật với hơn 2.000 chữ Hán mà họ có thể nhớ suốt đời. Và chúng ta sẽ tìm hiểu cách người Nhật ghi nhớ như thế nào. Ok, trước khi bắt đầu cho mình xin 30 giây. Hiện tại YouTube đang cảnh báo kênh vì view có nhưng tương tác thấp. Nếu tình trạng này kéo dài, kênh có nguy cơ bị hạn chế hoặc khóa. Vì vậy mình nhờ bạn một cái việc rất nhỏ nhưng cực kỳ quan trọng. Xem xong video, bấm like và để lại một comment bất kỳ. Chỉ vậy thôi, nhưng nó giúp kênh tiếp tục tồn tại và ra video đều đặn. Cảm ơn bạn đã ủng hộ. Giờ thì chúng ta bắt đầu. Phần 1. Phương pháp gọi tên ký ức. Các bạn biết không, não bộ chúng ta giống như một con chó trung thành lắm. Nếu các bạn chỉ ngồi đọc sách, não nó sẽ nghĩ thông tin này chắc không quan trọng lắm, vì chủ không gọi tôi làm gì cả. Nhưng nếu các bạn cố gắng nhớ lại, ép não phải làm việc, nó sẽ nghĩ chủ đang cần thông tin này đây, phải lưu lại thật kỹ mới được. Đó chính là bí mật đầu tiên. Đừng chỉ đọc, hãy gọi tên ký ức của các bạn. Tôi thích ví von, nó giống như việc tập thể dục vậy. Lần đầu tiên các bạn chạy bộ, chắc chắn sẽ mệt, thở không ra hơi, chân tay run rẩy. Nhưng nếu chạy đều đặn mỗi ngày, cơ thể sẽ khỏe lên. Và một ngày nào đó các bạn có thể chạy cả marathon mà không thấy khó khăn. Trí nhớ cũng thế. Lần đầu tiên cố gắng nhớ lại một bài học mà không nhìn vào sách, các bạn sẽ thấy rất khó khăn, thậm chí bực mình vì không nhớ được. Nhưng đó chính là lúc bạn đang cố tạo thêm nếp nhăn cho não. Mỗi lần như vậy, con đường dẫn truyền thần kinh trong não sẽ được củng cố thêm một chút. Nhớ nha, cứ từ chút đó, nhỏ thôi, nhưng nếu nhiều cái nhỏ nhỏ thành lớn đó. Vậy làm thế nào để áp dụng? Rất đơn giản. Sau khi học xong một chủ đề, các bạn hãy gấp sách lại, lấy một tờ giấy trắng ra, rồi viết ra tất cả những gì mà các bạn còn nhớ về chủ đề đó. Không cần viết đẹp, không cần đầy đủ, thậm chí viết tắt cũng được. Chỉ cần ép não phải làm việc. Sau đó mở sách ra, xem mình nhớ đúng hay sai ở đâu, rồi lại gấp sách lại, viết lại lần nữa. Các bạn sẽ thấy ngạc nhiên là lần thứ 2 đã nhớ nhiều hơn rất nhiều rồi. Đó là vì các bạn đang tập luyện trí nhớ, không phải chỉ đọc qua loa. Phần 2. Phương pháp hạt gạo nhỏ. Các bạn có biết câu chuyện về người khôn ngoan và hạt gạo không? Ngày xưa có một vị vua muốn thưởng cho người khôn ngoan, hỏi ông muốn gì. Người khôn ngoan nói, chỉ xin vua cho tôi một ít gạo thôi. Ngày đầu tiên 1 hạt, ngày thứ 2 2 hạt, ngày thứ 3 4 hạt, cứ tăng gấp đôi như vậy trong 30 ngày. Vua nghĩ dễ quá và đồng ý. Nhưng đến ngày cuối, số gạo đã lên đến con số khổng lồ mà cả kho báu hoàng gia cũng không đủ trả. Đó chính là sức mạnh của sự tích lũy nhỏ nhoi mỗi ngày. Trong học tập cũng vậy. Nhiều bạn thường nghĩ rằng học giỏi có nghĩa là phải ngồi học 5 đến 6 tiếng liền, nhồi nhét thật nhiều kiến thức trong một lần. Nghe ngồi học 5 đến 6 tiếng dễ nhỉ, nhưng não các bạn không hoạt động theo cách đó đâu. Học như này cực và không phải ai cũng làm được. Não giống như một cái bình nước nhỏ. Nếu các bạn đổ ào ạt một xô nước lớn vào, nó sẽ tràn ra hết, chỉ giữ lại được một ít thôi. Nhưng nếu các bạn rót từng chút một, đều đặn mỗi ngày, bình sẽ đầy và không tràn ra ngoài.
Đó chính là phương pháp mà người Nhật gọi là Kumon. Học từng bước nhỏ nhưng đều đặn không ngừng nghỉ. Có một cái tác giả tên là James Clear viết cuốn sách về thói quen. Ông ấy nói rằng nếu mỗi ngày các bạn cải thiện 1%, sau 1 năm các bạn sẽ giỏi hơn gấp 37 lần. Nghe có vẻ khó tin nhỉ? Nhưng thử nghĩ xem, nếu hôm nay các bạn học được 10 từ vựng, ngày mai nhớ lại được 9 từ và học thêm 10 từ mới, cứ như vậy mỗi ngày. Sau 1 tháng các bạn sẽ có bao nhiêu từ trong đầu? So với việc học 300 từ trong 1 ngày rồi sau đó quên hết thì cách nào hiệu quả hơn? Vậy làm sao để áp dụng? Mỗi ngày các bạn chỉ cần đặt ra một mục tiêu nhỏ thôi. Một trang sách, một đoạn video hay 10 từ vựng, điều quan trọng là nó phải đủ nhỏ để các bạn cảm thấy ồ dễ mà. Rồi ngày hôm sau, trước khi học bài mới, dành 5 phút để nhìn lại những gì đã học hôm qua. Cứ như vậy, các bạn sẽ thấy mình tiến bộ một cách tự nhiên mà không hề cảm thấy áp lực. Mình sẽ để link sách bên dưới. Bạn nào muốn đọc thì tìm hiểu đọc xem nhé. Phần 3. Phương pháp tưới cây đúng giờ. Các bạn có trồng cây không? Nếu có thì sẽ biết là tưới nước không phải càng nhiều càng tốt đâu. Nếu hôm nay tưới cả xô nước rồi 1 tuần sau mới tưới lại, cây sẽ chết vì sốc mất. Nhưng nếu tưới một chút mỗi ngày, đúng lúc vừa đủ thì cây sẽ xanh tốt. Trí nhớ của chúng ta cũng giống hệt như vậy. Các bạn có thói quen gì khi thi sắp đến không? Để tôi đoán nhé, học dồn tất cả vào 1 hoặc 2 đêm trước kỳ thi, đọc lại toàn bộ chương, làm hàng chục bài tập, uống cà phê để tỉnh táo. Rồi sau khi thi xong, các bạn quên hết ngay lập tức. Có đúng không? Tôi cũng từng như vậy. Nhưng sau khi biết được cách não bộ hoạt động, tôi mới hiểu tại sao học dồn lại là cách tệ nhất. Não chúng ta có một cơ chế đặc biệt. Nó sẽ quyết định lưu trữ thông tin dài hạn hay không, dựa trên việc chúng ta có xem lại thông tin đó vào đúng thời điểm hay không. Các nhà khoa học gọi đó là spaced repetition, ôn tập cách quãng. Nghe có vẻ cao siêu nhưng thực ra rất đơn giản. Nếu các bạn xem lại một thông tin sau 1 ngày, rồi 3 ngày, rồi 1 tuần, rồi 1 tháng, não sẽ hiểu rằng thông tin này quan trọng đấy, phải lưu vào bộ nhớ dài hạn thôi. Giống như việc các bạn nhìn thấy một người nhiều lần ở những nơi khác nhau, các bạn sẽ nghĩ người này chắc là quan trọng trong cuộc đời tôi đấy. Vậy làm sao để áp dụng? Cách dễ nhất là dùng flashcard, thẻ ghi nhớ. Các bạn có thể dùng app như Anki hoặc Quizlet. Nó sẽ tự động nhắc các bạn ôn lại đúng thời điểm. Hoặc nếu thích cách truyền thống, các bạn có thể tự làm lịch. Học một nội dung hôm nay, ôn lại vào ngày mai, rồi 3 ngày sau, rồi 1 tuần sau. Điều quan trọng là đừng đợi đến khi quên sạch mới ôn. Hãy ôn khi các bạn vẫn còn nhớ khoảng 50-60%. Đó chính là lúc não được kích thích mạnh nhất để ghi nhớ lâu dài. Phần 4. Phương pháp mỗi ngày tốt hơn một chút. Các bạn có biết sự khác biệt giữa người thành công và người không thành công là gì không? Không phải tài năng, không phải may mắn, mà là sự kiên trì với những việc nhỏ nhặt mỗi ngày. Người Nhật có một triết lý tên là Kaizen, cải thiện liên tục. Họ không tin vào những bước nhảy vọt. Họ tin vào việc mỗi ngày chỉ cần tốt hơn một chút xíu thôi. Tôi muốn kể cho các bạn nghe về một người bạn của tôi. Bạn ấy rất muốn học giỏi tiếng Anh, nhưng mỗi lần quyết tâm là lại đặt mục tiêu kiểu tôi sẽ học 3 tiếng mỗi ngày. Rồi học được 2-3 ngày thì bỏ cuộc vì quá mệt mỏi. Cứ như vậy mãi không tiến bộ. Cho đến một ngày, bạn ấy quyết định chỉ học 10 phút mỗi ngày thôi. Nghe có vẻ ít ỏi phải không? Nhưng 10 phút mỗi ngày, sau 1 tháng là 300 phút, sau 1 năm là gần 61 tiếng. Và quan trọng hơn, vì mục tiêu quá nhỏ nên bạn ấy không bao giờ bỏ cuộc. Giờ đây bạn ấy đã có thể nói tiếng Anh lưu loát rồi. Đó chính là sức mạnh của Kaizen. Vậy làm sao để áp dụng vào việc học? Tôi có một công thức đơn giản cho các bạn. 6 phút thần kỳ. Mỗi ngày chỉ cần 6 phút thôi. 2 phút đầu, gọi tên ký ức, viết ra những gì mình còn nhớ về bài học hôm qua. 2 phút tiếp, tưới cây đúng giờ, xem lại những nội dung quan trọng theo lịch ôn tập. 2 phút cuối, thực hành, làm một bài tập nhỏ để kiểm tra hiểu biết. Chỉ 6 phút, các bạn có thể làm được trong khi đợi xe buýt, trong giờ giải lao hoặc trước khi đi ngủ. Điều kỳ diệu không nằm ở thời gian dài ngắn, mà nằm ở sự kiên trì mỗi ngày. Phần 5. Phương pháp tâm không rời. Các bạn có bao giờ ngồi học mà tâm trí cứ bay đi đâu đó không? Vừa học vừa nghĩ đến trận bóng tối nay, hoặc bữa ăn trưa hôm nay ăn gì, hoặc mở sách ra, nhưng 5 phút sau lại cầm điện thoại lên lướt Facebook. Đó không phải vì các bạn kém tập trung hay thiếu ý chí đâu,
mà là vì các bạn chưa thực sự ở đó. Người Nhật có một khái niệm rất đẹp tên là Janshin. Nó xuất phát từ võ thuật, có nghĩa là tâm không rời, trạng thái mà tâm trí hoàn toàn hòa quyện với hành động đang làm. Hãy tưởng tượng một người thợ làm gốm. Khi ngồi trước bàn xoay, tay nặng đất sét, người thợ không nghĩ đến chuyện bên ngoài. Họ cảm nhận từng chuyển động của tay, độ ẩm của đất, tốc độ của bàn xoay. Họ và đất sét như hòa làm một. Đó chính là Janshin. Trong học tập cũng vậy. Khi các bạn thực sự đạt đến trạng thái này, học 1 giờ có thể hiệu quả hơn học cả buổi chiều mà tâm trí đi đâu đâu. Vậy làm sao để đạt được trạng thái này? Đầu tiên, các bạn cần một không gian riêng cho việc học. Không nhất thiết phải to đẹp đâu, chỉ cần là một góc nhỏ mà não bộ hiểu rằng đây là nơi học. Đừng học trên giường, vì giường là nơi ngủ, não sẽ bị nhầm lẫn. Thứ hai, hãy tạo một nghi thức nhỏ trước khi học. Có thể là pha một tách trà, thắp một cây nhang, hoặc chỉ đơn giản là ngồi yên 1 phút và thở sâu. Nghi thức này giống như cách chúng ta bật công tắc vậy, báo hiệu cho não rằng giờ là lúc tập trung rồi đấy. Thứ ba, loại bỏ mọi thứ có thể làm sao lãng. Điện thoại đặt xa, tắt thông báo, đóng các tab không cần thiết trên máy tính. Nếu cần, có thể dùng app chặn mạng xã hội trong thời gian học. Và cuối cùng, đừng áp lực bản thân phải học lâu. Thà học 30 phút với tâm trí hoàn toàn tập trung, còn hơn học 3 tiếng mà cứ ngắm trần nhà. Chất lượng quan trọng hơn số lượng. Và đó là 5 phương pháp học hiệu quả của người Nhật mà tôi muốn chia sẻ với các bạn hôm nay. Gọi tên ký ức để não ghi nhớ sâu sắc. Hạt gạo nhỏ để tiến bộ từng ngày. Tưới cây đúng giờ để ôn tập hiệu quả. Mỗi ngày tốt hơn một chút để kiên trì không bỏ cuộc. Tâm không rời để học với sự tập trung tối đa. Các bạn không cần phải áp dụng cả năm cùng lúc đâu. Hãy chọn một phương pháp mà các bạn cảm thấy hợp với mình nhất, rồi thử nó từ hôm nay. Không phải ngày mai, không phải tuần sau, mà là ngay bây giờ. Đôi khi chúng ta cứ nghĩ rằng để thay đổi thì phải có điều kiện hoàn hảo, phải có đủ thời gian, đủ động lực, đủ mọi thứ. Nhưng sự thật là không bao giờ có thời điểm hoàn hảo cả. Thời điểm tốt nhất chính là bây giờ đấy. Tôi tin rằng các bạn đã dành thời gian xem đến đây là đã sẵn sàng thay đổi rồi. Câu hỏi duy nhất còn lại là các bạn có bắt đầu không? Nếu video này có giúp ích gì cho các bạn, đừng quên like và subscribe kênh English Flow Story của chúng tôi nhé. Và hãy comment bên dưới cho tôi biết các bạn sẽ thử phương pháp nào trước. Tôi sẽ rất vui khi đọc những chia sẻ của các bạn. Chúc các bạn học tập hiệu quả và luôn tiến bộ mỗi ngày. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.